Có rất là nhiều người hỏi anh là anh chị yêu nhau mười mấy năm rồi, có chán không? Mình cũng đã có những cái lần bọn mình chia sẻ với nhau về việc là bọn mình, những cái quan điểm bọn mình về việc là sống thử. Tại vì là mình đã từng sống ở trong một gia đình nó không còn được nguyên vẹn ấy, cho nên là mình cũng sẽ mong muốn là cái gia đình tương lai của mình là sẽ không còn như vậy nữa. Vì mình mà Và trở nên hoàn hảo. Vì mình và cùng Đấy mình vẫn là hoàn hảo. một trong những cái châm ngôn của riêng mình. Người vợ ấy, khi mà họ mang bầu thì cái người mà họ cần nhất chính là người chồng của mình. Tại sao mình lại giấu? Mình lại giấu cái bản ngã đấy đi và bây giờ tôi mới được nhìn thấy hóa ra bạn không phải là con người như thế. Ok. Rồi. Bây giờ mình sẽ bắt đầu, chắc là sẽ Cứ bắt đầu luôn nhá. Bố bắt đầu đi. Mẹ bắt đầu đi. Ok, bố bắt đầu đi. Mẹ bắt đầu đi. Sao lại là mẹ? Lady first. Thực ra là trước khi mà quay video này thì bọn mình nghĩ là bọn mình sẽ làm một cái video mà bọn mình đã thất hẹn với mọi người từ rất lâu. Đấy là làm những cái Q&A để trả lời câu hỏi mọi người đặt ra cho bọn mình. Nhưng mà bọn mình nghĩ là thực ra thì làm những cái Q&A đấy thì nó rất là hay để mà chúng mình có thể kết nối, hiểu nhau hơn. Nhưng mà lâu lâu mình mới làm một cái thì mình sẽ rất là khó để mà kể một câu chuyện dài được. Khác với năm ngoái thì hầu như là bọn mình có rất là nhiều những cái vlog bọn mình đi khắp nơi trên thế giới. Mình nghĩ rằng là năm vừa rồi là bọn mình đi rất là nhiều luôn đấy. Và ít có những cái khoảng lặng để mà bọn mình làm những cái clip mà ngồi xuống để chia sẻ với mọi người như thế này. Mình nghĩ rằng là để mà một cái chủ đề nó bắt đầu thì nó sẽ là một cái nền tảng mà từ xưa đến nay mọi người biết đến gia đình mình, cũng như là nó vẫn duy trì cho đến ngày hôm nay, đó chính là tình yêu. Nếu mà nói về tình yêu thì gia đình Cam có rất là nhiều những cái chủ đề liên quan đến tình yêu mà muốn chia sẻ với mọi người. Và mình nghĩ rằng là chỉ có ít tháng nữa thôi là bọn mình sẽ bước sang năm thứ 12 yêu nhau. Và năm thứ 11 kỷ niệm ngày cưới thì bọn mình sẽ nói đến các giai đoạn của tình yêu. Mọi người có thể thoải mái để lại những cái chia sẻ, để lại những cái ý kiến của mọi người ở bên dưới video này. Tại vì là chắc chắn là bọn mình sẽ đọc hết và bọn mình sẽ trả lời mọi người. Bọn mình nhận ra là mỗi một cái khoảng thời gian, một cái độ tuổi thì bọn mình đều có những cái suy nghĩ về cuộc sống rất là khác nhau. Và nếu như mà mình ghi lại thì sau này mình nhìn lại thì mình sẽ thấy rằng là mình cũng đã từng trải qua những cái giai đoạn đấy, những suy nghĩ đấy. Và bây giờ thì mình cũng đã khác đi rất là nhiều, mình trưởng thành hơn rất là nhiều. Thỉnh thoảng thì bọn mình cũng xem lại những cái Q&A của bọn mình trước kia, nhất là những cái Q&A mà bọn mình trả lời về kiểu quan điểm về hôn nhân, tình yêu các thứ ấy. Thì bọn mình thấy rằng là đấy là cái thời trẻ của mình. Đến bây giờ khi mà bọn mình yêu nhau 12 năm và khi mà bọn mình đã lập gia đình 11 năm rồi, còn mình 10 tuổi rồi, thì mình cũng đã có những cái góc nhìn nó rất là mới mẻ. Cho nên là bây giờ chúng mình sẽ bắt đầu nhé. Hôm trước ấy, mình cũng mới nói chuyện với nhau xong rồi vợ cũng bảo là thực ra là ngày xưa khi mà nghe ai đấy nói là họ đã yêu nhau 12 năm, đã kết hôn hơn 10 năm thì mình kiểu cảm giác đấy là một con số nó rất là khổng lồ. Thế nên là đến lúc mà bọn mình cán được cái mốc đấy thì mình vừa cảm thấy là sao nó nhanh thế, mà sao nó kiểu cảm giác là nó kiểu thoáng qua ấy. Trộm vía thì cái cuộc sống của bọn mình nó cũng rất là êm đềm trong chuyện tình yêu. Bọn mình không có nhiều những cái sóng gió. Bọn mình hôm trước vừa hỏi nhau là ngày xưa mình đã có bao giờ mình giận dỗi nhau, mình nói mình muốn chia tay nhau chưa nhở? Nhưng mà chưa. Đó, rồi là trong hôn nhân thì cãi nhau thì chắc chắn là có nhiều lần là đằng khác. Nhưng mà chưa đến một cái lúc nào đấy mà nó đủ để cho mà mình có thể nói đến cái câu là mình muốn dừng lại. 12 năm yêu nhau, bọn mình yêu nhau bắt đầu từ năm bọn mình 23 tuổi đến bây giờ là bọn mình 35. Thì cái bản thân là cái suy nghĩ của những cái năm 23 và những cái năm 35 nó đã rất là khác. Rồi đấy là chưa kể cái môi trường, hoàn cảnh, xong rồi cái cuộc sống nó rất là khác nhau, cho nên là nó cũng cái yêu trong mỗi cái giai đoạn nó rất là khác nhau. Ngày xưa mình nhớ là những cái năm đầu tiên khi mà bọn mình yêu nhau ấy thì hai vợ chồng mình hồi đấy hưng hực khí thế, làm cửa hàng, đúng không? Buôn bán nọ kia những thứ thì hầu như là câu chuyện tình yêu của vợ chồng mình là chỉ có xoay quanh kiểu công việc, cửa hàng những thứ. Tại vì hai đứa cũng có cùng chung một cái công việc như thế. Khoảng 6 tháng đầu là sau đấy thì ai về nhà nấy, cho đến khi tháng 10 khi mà mình đến có cửa hàng thứ hai thì lúc đấy mình mới sống chung với nhau. Anh có thể chia ra làm mấy giai đoạn, ví dụ như là trước khi mình cưới này, trong khi mình cưới này, khi mình có mẹ mang bầu á, khi mà con còn bé
khi mà Cam còn bé, và bây giờ là khi mà Cam 10 tuổi là cũng tương đối lớn rồi, là có khoảng tầm 5 cái giai đoạn trình này nó rất là khác nhau luôn. Khoan đã, mình phải nói với mọi người rằng là cái lúc mà bọn mình bật máy này là bọn mình không hề có sự chuẩn bị gì trước, không có kịch bản, không có lên trong đầu những cái ý tưởng là mình sẽ chia sẻ về cái gì. Thậm chí là hôm nay bố Kiên, lúc mà bố Kiên nói là kiểu hôm nay bố muốn nói về những cái giai đoạn mình yêu nhau, mình cũng bảo là ok, tại vì lúc đấy mình cũng chưa có nghĩ ra là mình sẽ làm cái gì trong kiểu cái tập đầu tiên này cả. Bọn mình thay đổi rất là nhiều, bọn mình cũng tự thấy mình thay đổi rất là nhiều, từ cái kiểu như là tính cách mình cũng có thay đổi, mà kiểu như những cái quan điểm trong cuộc sống của mình nó cũng thay đổi. Cho nên là vợ nghĩ là đến bây giờ thì nếu mà nói rằng là nó vẫn như ngày xưa, như lúc ban đầu thì là không đúng. Nó thì có rất là nhiều thay đổi. Thật ra là đúng rồi, nếu mà bây giờ mà 35 tuổi rồi mà cái cách mà mình yêu nhau nó vẫn như hồi 23 thì lúc đấy nó rất là nguy hiểm đấy mọi người. Nó sẽ không ổn một tí nào đâu. Nhưng mà có một cái mà mình có thể trả lời nhanh luôn được, đấy là mình cảm thấy rằng là cái tình yêu mà mình dành cho nhau ấy, mình cảm nhận được rằng là càng ngày nó càng lớn hơn và nó càng sâu hơn rất là nhiều so với lúc mà mình mới yêu nhau, mình mới cưới nhau. Mặc dù là lúc mà mình mới gặp nhau rồi mình cưới nhau, mình sinh con thì nó đều là những cái cảm xúc mà mình cảm thấy là nó rất là bùng cháy rồi ấy. Vợ vẫn muốn nhắc lại cái giai đoạn mà trước khi mình biết được tới nhau. Có rất là nhiều người họ đặt ra cho mình một cái tiêu chuẩn về người bạn đời cũng như là cái cuộc sống hôn nhân gia đình sau này mà họ muốn hướng tới. Nhưng mà chưa chắc là cuộc đời đã cho mình đúng cái đáp án như mà mình mong muốn, đúng không? Thì mỗi người thì mình nghĩ là đều có những cái tiêu chuẩn khác nhau, hoặc là đều có những cái wishlist nó rất là khác nhau. Thì mình rất là tò mò, tại vì cũng chưa bao giờ mẹ hỏi bố là trước khi mà gặp mẹ thì bố muốn một gia đình như thế nào, một cuộc sống hôn nhân như nào, một người vợ như thế nào. Hồi 20 mấy, ngoài 20 tuổi, mình cũng không phải là một người quá sâu sắc đâu mọi người. Và thật sự là anh cũng ít khi mà anh nghĩ đến chuyện là kiểu như là tương lai sẽ như nào lắm. Tại vì lúc đấy đúng kiểu là yêu là cứ yêu thôi. Nhưng mà có một cái mà anh cũng muốn, tại vì là mình đã từng sống ở trong một gia đình nó không còn được nguyên vẹn ấy. Cho nên là mình cũng sẽ mong muốn là cái gia đình tương lai của mình là sẽ không còn như vậy nữa. Thôi anh cứ nói bắt đầu từ 10 tuổi đến khi mà quen vợ là 23 tuổi. Là trong 13 năm mà trong cái quá trình gần như là quan trọng nhất của một đời người, từ một đứa nhỏ đến thanh thiếu niên và trưởng thành, thì là mình sống với cả ông bà ngoại và chị gái và em gái và mẹ của mình. Thì thực sự là cái người mà tác động đến anh nhiều nhất chắc chắn là ông ngoại. Ông bà ngoại chắc chắn, tại vì là ông bà ngoại sẽ là những cái người dạy dỗ mình. Và khi mà mình nhìn qua ông ngoại thì mình cũng sẽ nghĩ rằng là cái gia đình tương lai của mình sẽ như vậy. Cái này kể ngoài lề một chút, ông ngoại mình rất là dễ thương luôn mọi người. Ông ngoại mình thì mất vào năm 2017, trước sinh nhật của Cam 2 tháng, trước sinh nhật 1 tuổi ấy, của Cam 2 tháng. Mình là một người mà kiểu lúc nào cũng vun vén và rất là nhường nhịn bà, cũng như là hy sinh cho gia đình ấy mọi người. Kiểu mình ví dụ luôn nhé, là kiểu ông nấu ăn rất là chán. Ông thì không biết nấu ăn, ông nấu ăn rất là chán, nhưng mà ông vẫn muốn làm. Ông vẫn muốn làm cho bà. Hoặc là như cái chuyện là kiểu khi mà vợ chồng mình mua cái xe hơi đầu tiên đi, ở đó trời mùa đông về lạnh như thế, vợ chồng mình để ở ngoài ngõ và kiểu như là ông không yên tâm ấy. Đấy thì ông ra kiểu như là mặc dù trời đông như thế thì ông ra, ông ngồi cái ghế đá bên cạnh để ông nhìn xe cho vợ chồng mình. Nói chung là ông là một người rất là vì gia đình luôn. Cho nên là anh cũng nhìn vào đó để mà kiểu như là có những cái đức tính nào của mà mình cảm thấy là tốt và mình có thể học được thì mình cũng học ở ông rất là nhiều. Đó thì quay trở lại câu hỏi của mẹ ấy, là kiểu đã nghĩ cái tương lai của gia đình mình sẽ như thế nào chưa, thì chắc là anh không có nghĩ nhiều. Cũng như là anh không có cái tiêu chuẩn bạn gái cho mình là bạn gái của mình là phải nữ công gia chánh hay là như thế nào đâu. Mà anh chỉ có duy nhất một cái điều, đấy là mình đã từng sống trong một gia đình không trọn vẹn. Chính vì vậy mình cũng mong muốn rằng là cái gia đình tương lai của mình sẽ không bị lặp lại cái hoàn cảnh như vậy nữa. Trước khi mà yêu bố Kiên ấy thì mình cũng đã trải qua một vài mối tình vắt vai rồi. Đây là mình kể những cái mối tình mà thực sự là nó phải nghiêm túc, nó phải trưởng thành một tí. Còn tất nhiên là hồi mà đi học thì ai cũng thầm thương trộm nhớ vài bạn, cũng có vài mối tình học trò thì thôi. Những cái mối tình mà nó không mang cái tính chất trưởng thành thì mình sẽ không kể tới. Nhưng mà trước khi mà gặp bố Kiên thì mình cũng yêu khoảng độ tầm 2 người. Khi mà mình yêu bất cứ một ai đấy thì mình cũng đều suy nghĩ rất là kỹ để mà quyết định bước chân vào cái mối quan hệ đấy. Và khi mà đã bước chân vào mối quan hệ đấy, thường là mình sẽ nghĩ luôn đến cái đích mà mình sẽ muốn chạm mốc với người đấy. Đấy là mình sẽ đi đến kết hôn này, lập gia đình này, sinh con này. Mình là một người rất là thích trải nghiệm mới nhá. Nhưng mà đối với cả chuyện tình cảm thì không bao giờ mình lại muốn là phải yêu người này, yêu người kia để mà mình sẽ có nhiều cái sự lựa chọn. Lúc mà mình yêu ấy thì mình nhận ra một điều rằng là thực ra là những người mà càng hoàn hảo ấy thì thực sự là ở bên cạnh những người đấy thì mình sẽ cảm thấy rất là
áp lực. Cho nên là mình thích yêu một ai đấy mà họ cùng mình hoàn hảo, vì mình mà Và trở nên hoàn hảo. vì mình và cùng Đấy mình vẫn là hoàn hảo. một trong những cái châm ngôn của riêng mình. Thì lúc mà mình nhận ra được cái điều đấy thì mình không có yêu cầu ở cái đối phương của mình quá là nhiều. Tuy nhiên thì rõ ràng rồi là khi mà mình Ít nhiều yêu, mình vẫn phải có những đúng cái rồi. tiêu chuẩn Nhưng nhỏ, mà đúng không? có nghĩa là thế này, khi mà người ta quá hoàn hảo chẳng hạn, lúc mà mình gặp người ta và người ta quá hoàn hảo thì mình sẽ luôn ở trong một cái trạng thái là mình luôn cảm thấy là mình không đủ xứng đáng với người ta, và mình sẽ cảm giác là mình có một cái gì đó Không an toàn. mình phải với đó. Và khi mà mình mà ở bên một người mà để nhận ra rằng là người ta có đủ yêu mình không và đủ để cho mình có thể ở bên người ta lâu hay không ý, thì cái việc mà người ta vì mình mà trở nên hoàn hảo lại là một cái mà mình rất là dễ nhận ra. Và có thể là bởi vì mình đã tìm được cái điều đó ở bố Kiên. Cho nên là lúc đấy thì khi mà mình bước chân vào một cuộc hôn nhân này mình không hề có kiểu bị lăn tăn, mình bị suy nghĩ hay mình bị đắn đo gì nhiều. Chắc là lúc đấy mình còn quá là trẻ. Mình còn quá là trẻ và mình cũng chỉ có thể nghĩ rằng là mình muốn rằng mình có một cái gia đình nó êm đềm, hạnh phúc thôi. Anh thấy rằng cái quan điểm đấy của mẹ rất là hay đấy. Tại vì anh nghĩ rằng là bây giờ có rất là nhiều bạn, cả nam cả nữ, đều đang gạch đầu dòng cho mình ra những cái tiêu chuẩn và đi tìm một cái người mà đáp ứng được tất cả những cái yếu tố đó. Nhưng mà đúng là nếu mà trong trường hợp mà chúng ta yêu một người hoàn hảo mà chưa chắc bản thân của chúng ta đã hoàn hảo, thì đấy là một cái sự mình nghĩ rằng là rất là nguy hiểm. Mà đúng là vì nhau hoàn hảo mà cùng nhau hoàn hảo lên thì đấy mới là cái điều quan trọng. Anh rất là thích cái câu đó. Đến giai đoạn tiếp theo mà anh nghĩ là chúng ta nên nói tới, và giai đoạn này là một cái giai đoạn mà toang rất là nhiều này. Đấy là giai đoạn mà hai người yêu nhau trước hôn nhân. Cái khoảng thời gian đó có thể là ngắn, có thể là vài tháng, nhưng cũng có thể là rất là dài. Có những trường hợp anh biết là có những bạn yêu nhau đến 8, 10, thậm chí hơn 10 năm trong cái khoảng yêu nhau mà trước khi cưới. Đấy thì có rất là nhiều cái mà mọi người cũng đã tưởng là sẽ là tri kỷ và đến được với nhau mãi mãi, nhưng mà xong rồi cuối cùng lại không đến được với nhau. Có một tại vì cái là rõ ràng là lúc mà cái giai đoạn mà mới bắt đầu quen nhau, yêu nhau thì lúc nào nó cũng màu hồng rồi. Nó cũng sẽ làm cho mình kiểu bị ngập tràn trong tình yêu, mà mình kiểu không có đủ sự minh mẫn ấy, đúng không? Hôm trước mẹ heo hỏi mình một câu rất là hay. Đấy là anh có nhớ là lúc nào mà anh quyết định là anh sẽ cưới em làm vợ không? Xong rồi mình bảo là không, mình ngồi nghĩ một lúc, xong rồi mình không, anh thật sự là anh cũng chưa bao giờ nghĩ rằng là lúc thời điểm nào, giây phút nào là anh quyết định em sẽ là bạn đời của anh. Thì lúc đấy xong rồi mẹ Loan mới bảo là em thì có, và cái thời điểm mà mẹ Loan quyết định là mình sẽ là người bạn đời của mẹ Loan là cái buổi lần đầu tiên mình gặp mẹ của vợ mình là bà ngoại của Cam bây giờ á. Đó, khi mình gặp mẹ Thanh, vợ mình bảo là khi mà nhìn cái cách anh nói chuyện cũng như cái cách anh đối xử với mẹ thì đấy em biết rằng là đây sẽ là người bạn đời của em. Xong rồi mình bảo là wow, thật ra là trong tình yêu thì đúng là chúng ta cũng không thể nào mà cứ đều hai anh chỉ có hai người yêu nhau được đâu mọi người ạ. Khi mà chúng ta quyết định sẽ đến một cái cuộc sống mới nó dài lâu hơn mấy chục năm sau, thậm chí là cùng với nhau tới già, là chúng ta sẽ còn phải yêu thương cũng như là cái cách mà chúng ta đối xử với tất cả những cái người xung quanh nữa, chứ không đơn giản chỉ là hai cá thể nam nữ đó với nhau thôi đâu mọi người. Cho nên là sau hôm đấy thì anh thấy em hỏi câu đấy của anh xong anh thấy cũng đúng. Sau này thì kiểu như là mình có quyết định là kiểu như con Cam nó có lấy cái người có lấy cái cháu đó hay không ấy, thì cũng là cái cách mà cái cháu đó đối xử với mình như thế nào thì mình mới tin tưởng mình giao con gái của mình cho cái cháu đó. Mình nghĩ là một cái điều mà rất là quan trọng mà mọi người cần phải làm đấy là thể hiện hết những cái tính cách, những cái quan điểm của mình về tình yêu, hôn nhân và cuộc sống nói chung. Mình nghĩ đấy là một cái cực kỳ quan trọng. Bọn mình cũng đã có những cái lần bọn mình chia sẻ với nhau về việc là những cái quan điểm bọn mình về việc là sống thử. Thực ra thì đến bây giờ thì cái khái niệm cũng như là cái câu chuyện sống thử ấy thì nó đã được nhìn nhận một cách dễ thở hơn rất là nhiều rồi, nới lỏng hơn rất là nhiều rồi, và mọi người hoàn toàn nhìn thấy được những cái ưu nhược điểm của việc sống thử. Nhưng mà mình nghĩ rằng là sống thử thôi thì nó cũng chỉ là một cái phần hình thức thôi. Cái việc mà mình phải cùng nhau đối diện những cái tính cách, những cái bản chất, những cái bản ngã của nhau là một cái điều rất là quan trọng trước hôn nhân. Có thể là mình làm được với nhau điều đấy bởi vì hồi đấy khi mà mình ở chung với nhau thì có thể là từ những cái sinh hoạt hàng ngày cho đến cả những cái mà va vấp trong cuộc sống,
đơn giản nhất như là bữa ăn hàng ngày này, hoặc là cái việc mà phải dọn vệ sinh nhà cửa nơi mà mình ở hàng ngày. Nó là những cái rất nhỏ thôi nhưng mà nó có thể khắc họa và nó có thể cho mình nhìn thấy rất là sâu cái người ở bạn bên đời trong của mình. cái người mà mình đang muốn chung sống. Ví dụ như là khi mà mình yêu nhau ấy, mình đi chơi với nhau thì lúc nào mình cũng sẽ là những cái giao diện mà nó pro nhất rồi, đúng không? Nó sẽ là hoàn chỉnh về cả mặt bên ngoài lẫn bên trong, bởi vì mình chỉ gặp nhau có một Vài lúc ở trong tiếng. ngày thôi, hoặc là thậm chí là đi chơi, đi du lịch với nhau vài ngày thôi. Nhưng mà nếu như mà rõ ràng rồi, khi mà bỏ nó vào cuộc hôn nhân thì nó đúng như là muối bỏ bể ấy, và nó có thể kiểu bị những cái tính cách tốt đấy, những cái giao diện đẹp đấy, nó có thể là bị hòa tan ngay trong cái môi trường gia đình. Và mình nghĩ rằng là khi mà mình có cái cơ hội mà mình nhìn thấy được cái bản chất bên trong cũng như là cái bản ngã của cái đối phương của mình ấy, thì mình sẽ rất là dễ để đánh giá và rất là dễ để mà có thể tìm được một cái câu trả lời là mình có muốn đi tiếp đường dài với người này không. Và ngoài cái việc mà mình nhìn, mình quan sát thì mình cũng nên thể hiện tất cả những cái bản ngã của mình. Ai thì cũng muốn là mình sẽ phải rất là toàn mỹ trong mắt đối phương, nhất là lúc mà trong cái giai đoạn mà mình yêu nhau. Ngay cả cái việc là nhiều khi đi ngủ vẫn còn phải hơi tô một chút son để trông khi thức dậy, hoặc là khi mà tẩy trang hết rồi mà trông em vẫn rất là xinh. Mình nghĩ đấy là một cái điều nó rất là xứng đáng thôi. Thế nhưng mà rõ ràng là con người mà lúc nào mình cũng phải đầy đủ những cái hỉ nộ ái ố. Và nếu như mà mình chỉ cho người ta nhìn thấy một cái mặt nào đấy của mình thôi, đến một lúc nào đấy người ta mới bắt đầu được nhìn thấy những cái bản ngã kia, thì lúc đấy người ta sẽ không chấp nhận đấy là một cái điều tất lẽ ở mình nữa, mà người ta sẽ thấy rằng là tại sao mình lại giấu cái bản ngã đấy đi, và bây giờ tôi mới được nhìn thấy hóa ra bạn không phải là con người như thế, không phải là như cái con người mà tôi đã từng yêu. Có rất là nhiều người sau khi mà bước vào hôn nhân thì có thể là sẽ luôn trách nhau là tại sao anh không giống như lúc mà mình yêu nhau, tại sao em không còn như lúc trước, hoặc là tại sao ngày xưa anh nói thế này, anh nói thế kia, em nói thế này, em nói thế kia, mà bây giờ anh khác rồi. Thì mình nghĩ rằng là thực ra là chẳng có ai khác đi cả, mà chỉ có một cái vấn đề, đấy là mọi người chưa bao giờ kiểu thể hiện hết con người mình, hết cái con người của mình trước khi mà mình quyết định là mình sống chung với cả một người khác. Khi mà mình sống chung với nhau ấy thì tất cả những cái đấy thì mình nhìn thấy rất là rõ ở nhau, và mình nhìn thấy được cái điều đấy thì mình sẽ nghĩ là với những cái mặt tốt thì ai cũng yêu rồi, vậy thì về cái mặt xấu của cái người đấy như thế thì mình có chấp nhận được không? Và nếu như mà mình chấp nhận, mình dung hòa được nó, và mình nghĩ rằng là mình có thể cùng người ta thay đổi chẳng hạn, thì mình sẽ nghĩ là mình sẽ có thể đồng hành được với người ta. Mình chưa bao giờ muốn thay đổi một người khác. Nếu như mà người ta tự nhận ra rằng là người ta muốn thay đổi thì đấy là một điều tốt. Nhưng mà phải để cho mình thay đổi người ta thì lúc đấy có thể chưa phải là một cái điều mà người ta thực sự là muốn đâu. Nhưng nếu mà người ta vì mình mà thay đổi đó, tức là thay vì việc là mình bắt ép người ta phải thế này phải thế kia vì mình đi, thì mình muốn rằng là người ta sẽ đến một lúc nào đấy người ta sẽ thực sự muốn làm cái điều đấy vì mình. Khi mà mình lấy nhau đi chẳng hạn, sẽ vẫn có những cái lúc mà kiểu vợ vừa hùng hục dọn nhà, nhưng mà chồng đi làm về một cái có thể là bởi vì với một cái tính cách rất vô tư chẳng hạn, là chồng kiểu vứt đầy đồ ra nhà thôi mà cũng không có suy nghĩ gì nhiều cả. Thay vì việc cái kia là mình sẽ bảo là anh đừng có thế này, anh đừng có thế kia nữa nhá, kiểu em vừa mới làm thấy rất là mệt. Thực ra ấy, mình hiểu rằng là cái người đấy họ hoàn toàn không phải là cái người mà dọn dẹp, nên là họ sẽ không ý thức được rằng cái việc là mình cần phải gọn gàng. Nhưng nếu như mà mình làm một cách nào đấy để người ta thấy rằng là vợ mình đã dọn dẹp rất là vất vả rồi, cho nên là mình gọn gàng lại một chút đấy, hoặc là mình cũng rất thích sống trong cái không gian gọn gàng như thế này, mà để được gọn gàng như thế thì rõ ràng người bạn đời của mình đã rất là cố gắng rồi, thì mình cũng sẽ để ý một chút. Thay vì việc mình làm cái điều đấy để mà kiểu chống đối ấy. Quan điểm của mình trước khi mà hôn nhân ấy, thì ngoài cái việc mà kiểu gọi là sao tình yêu dành hết cho tất nhau, cả những cái bản chất và bản ngã của mình cho đối phương, thì một điều quan trọng nữa đấy là sẽ phải nhìn nhận nó, chứ không phải là sẽ chọn lọc cái này tốt, nhiều điểm tốt hơn nhiều điểm xấu thì lấy, còn nếu nhiều điểm xấu hơn nhiều điểm tốt thì không lấy. Kể cả là sâu đến như nào đi thì rõ ràng là cuộc đời nó sẽ luôn làm cho mình thay đổi đi rất là nhiều thứ. Khi mà mình yêu nhau, hoặc là khi là mình còn là một cô gái, một chàng trai rất là trẻ, thì cái suy nghĩ của mình về cuộc sống nó cũng rất là khác nhau. Khi mình bước chân mình vào một cái môi trường trưởng thành hơn thì mình cũng bắt đầu kiểu có những cái thay đổi, và rõ ràng là mình không thể nào mà lường trước được tương lai nó sẽ như thế nào cả. Thế nên là rõ ràng nếu ngay từ đầu mình đã xác định rằng là ai cũng sẽ có những cái mặt tốt, mặt xấu, có những cái bản ngã mà mình có thể cùng người ta nhìn nhận và cùng người ta sửa đổi, hoặc là cùng người ta kiểu như là biến hóa nó, thì lúc đấy mình đã đủ sẵn sàng rồi. Thì sau này dù nó có là như thế nào thì đấy cũng là cái sự quyết định, sự lựa chọn của mình. Cho dù bất cứ một chuyện gì xảy ra thì rõ ràng là mình cũng là người đã được quyết định rồi. Thì đấy là một trong những cái mà vợ luôn quan niệm là nó cần thiết trước khi mà mình bước vào hôn nhân.
nãy khi mà chồng nói rằng là khoảnh khắc nào là cái khoảnh khắc mà vợ quyết định rằng là đây chính là người bạn đời của mình, thì mình cũng muốn kể cho mọi người kỹ là tại sao lại là cái khoảnh khắc đó. Mình nghĩ là đây là một cái tip đi, đấy là khi mà mọi người tiến sâu vào một mối quan hệ nào đó thì mọi người đừng ngại ngần đưa người đấy về ra mắt. Tại vì mình nghĩ rằng là những người ở ngoài cuộc, mà đặc biệt là những người mà kiểu đồng hành với mình, sinh ra mình và quan sát mình từ lớn đến bé, thì họ sẽ nhìn nhận được cái đối phương mà mình đang làm quen có xứng đáng. Giống như người ta nói là vợ chồng lúc nào cũng là một cái bù trừ cho nhau ấy. Ở trong một mối quan hệ ấy, rõ ràng khi mà người ta thực sự muốn đi xa với mình ấy, thì chắc chắn là người ta sẽ nghiêm túc trong cái việc mà người ta muốn gặp gỡ phụ huynh của mình. Thì lúc đấy thì bọn mình mới yêu nhau được có khoảng độ 2 tháng thôi. Bản thân mình hình như cũng đã từng chia sẻ với mọi người là mình chưa bao giờ có suy nghĩ quá là xa về cái mối quan hệ khi mà mình gặp đến bố Kiên. Đấy là người duy nhất mà mình gặp và mình nghĩ là mình sẽ chỉ yêu thôi đã, và mình không nghĩ nhiều, bởi vì trước đấy thì mình đã có những cái mối tình mà mặc dù mình đã nghĩ rất xa với những mối tình đấy nhưng mà nó đều không đến đâu, thì mình quyết định là mình sẽ không nên có đặt nặng cái vấn đề đấy nữa, và mình nên yêu một người mà mình cứ chỉ yêu thôi đã. Thì đến lúc mà mình gặp bố Kiên thì gặp được 2 tháng thôi thì chồng mình cũng nói là kiểu anh muốn gặp mẹ em, cũng hơi lăn tăn tại vì mình không biết là cái chuyện này nó có đi đến đâu không, chẳng nhẽ lại cứ yêu một chút rồi lại kiểu gặp bố mẹ, thì mình cũng không muốn bố mẹ mình lại phải lo nghĩ rằng là con gái mình cứ nay đây mai đó như thế này thế kia. Thế nên là lúc đấy thì mình cũng chỉ hẹn mẹ mình gặp bố Kiên thôi. Thì lúc mà gặp thì mình thấy những cái cử chỉ quan tâm hoặc là những cái cử chỉ mà mình cảm giác là không phải là người đấy người ta chỉ cố gắng ga lăng trong mắt của mình, mà người ta cũng rất là tử tế trong mắt những người mà mình yêu thương. Thì mình đánh giá cao rất là nhiều điều đó. Có một cái giai đoạn bọn mình ở Đông Các, đấy là một cái cửa hàng của bọn mình và nó có một cái lầu 3, và nói là nó là một cái căn nhà thì hơi quá, nó chỉ thực sự là một cái căn phòng rất là nhỏ thôi. Thì đến lúc mà bọn mình ở với nhau trong cái căn phòng đấy thì mình nhớ rằng là có một lần mà mình làm hàng hay là mình đi lấy hàng về và mình bị ốm rất là nặng, thì lúc đấy thì mình có phải ngủ lại. Và xong hôm đấy thì là kiểu như bố còn nấu, hình như là bố còn nấu canh dưa cá hay sao ấy, mẹ không nhớ chính xác lắm. Tại vì là hồi đấy tất cả những cái ở đấy của mình nó rất là tạm bợ, nó không, bếp của bọn mình cũng chỉ là những cái viên gạch đỏ xếp lên nhau các thứ, xong rồi mua một cái bếp điện ăn lẩu về để mà nấu nướng, xong rồi nói chung là nó rất là, mọi thứ nó rất là tạm bợ, nó không thể gọi được là một cái bếp được, mà nó chỉ là tạm bợ để thỉnh thoảng mà ăn gói mì với nhau thôi. Đấy, khi mà mình ốm thì bố Kiên có đi mua đồ về để nấu canh cá, vợ nhớ là canh cá. Ý là nó là sao ốm mới nấu canh cá nhá? Ý là anh không nhớ lắm. Bữa cơm ấy, nó làm cho mình rất là ấm lòng luôn ấy. Thì cái lúc đấy mới là cái lúc mà mình biết rằng là bạn ấy biết nấu cơm. Trước đấy mình yêu, mình không hề thấy bạn ấy nhắc đến cái vấn đề là anh biết nấu nướng này nọ. Tức là mình cũng chỉ nghe qua là thỉnh thoảng làm bánh ở nhà nhưng mà bị cháy chứ các thứ này nọ thế kia. Ý là cũng nghĩ là thích thử nấu này nấu kia, nhưng mà sẽ không phải là nấu nướng hàng ngày. Đó, và cái lúc đấy thì ở trong một cái tâm trạng là khi mà mình ốm và có một người nấu cho mình một cái bữa cơm nhà thì mình đã cảm thấy rất là trân trọng rồi. Và mình nhận ra rằng là người ta cũng chưa bao giờ mang cái việc mà biết nấu nướng đấy để mà làm cho mình kiểu như là ghi điểm với cả đối phương ấy ở một cái thời điểm cần thiết, và người ta thể hiện được cái điều đấy ra ấy. Thì vợ nghĩ là lúc đấy thì vợ đã kiểu rất là rất là kiểu xúc động ấy. Mình rất là xúc động bởi vì là mình nghĩ rằng là mình chưa bao giờ đòi hỏi ở cái đối phương của mình sẽ là phải là một cái người mà biết nấu nướng, biết cơm nước cho mình. Có nghĩa là mình cảm thấy rằng là cái người mà đồng hành với mình thì họ sẽ không để cho mình cô độc ở trong gian bếp. Đó, thì nếu mà nói đến quá trình hôn nhân thì khi mà bọn mình quyết định đi làm đám cưới đến khi mà mẹ Loan có bầu, mình cưới nhau là tháng 6 và tháng 12 thì mẹ mình có bầu nhỉ? Là sau nửa năm sau thì mới có bầu. Trong giai đoạn này là khi mà hai vợ chồng mình quyết định là sẽ đi tới hôn nhân thì bọn mình đã từng chia sẻ rồi, bọn mình sẽ không ở trên cái tầng 3 Đông Các, không ở cái phòng và không ở cái bếp tạm bợ đấy nữa. Cái thời điểm mà bọn mình làm đám cưới thì thực ra là so với bạn bè đồng trang lứa thời gian hồi đấy là 24 tuổi thì bọn mình cũng có gọi là cũng có thu nhập hơn. Rồi hồi đó như váy cưới là bọn mình cũng được chị Phúc và chị Ly tài trợ này, vest cưới của mình cũng như thế này, xe cưới thì mình cũng đi mượn này, xong rồi mọi người cũng hỗ trợ bọn mình hồi đó cũng rất là nhiều. Ví dụ như nếu như mà như mọi người bình thường là mọi người sẽ phải có những cái tháng đăng đẵng là để kiểu lên kế hoạch rồi là chuẩn bị đám cưới, cái ngày cưới
bây giờ diễn ra là sẽ là một hôm dành cho gia đình, một hôm dành cho bạn bè, một hôm dành cho những người khách thân thiết ở xa, hay là rất là nhiều thủ tục và rất là nhiều những cái chuỗi ngày để mà ăn mừng ấy. Cưới xong một cái thì tâm hồn vẫn còn rất là kiểu ham chơi, ham làm. Hôm xong một cái là kiểu thoát xác cô dâu chú rể. Nhưng mà anh nghĩ rằng là mình cư xử như vậy là tại vì là trước đấy là mình đã chuẩn bị cho mình một cái tiền đề nó rất là tốt rồi. Vợ chồng mình sống thử với nhau nó cũng phải 8 tháng. Cho nên là khi mà cái ngày cưới mọi người, đúng là một cái ngày nó chỉ là một cái thủ tục chính thức để bọn mình nên vợ nên chồng thôi. Còn cái cuộc sống của bọn mình sau đấy nó vẫn tiếp diễn và nó vẫn y hệt như những cái ngày trước, những cái ngày mình cưới. Đấy là cái lý do mà tại sao mình thấy rằng là trước cái ngày cưới mọi người, trước cái ngày tổ chức tiệc cưới, trước cái ngày chính thức nên vợ nên chồng ấy, cả hai người mà đã chuẩn bị một cái hành trang gia đình nó đầy đủ trọn vẹn, cũng như là như mẹ Loan lúc nãy có nói là đã hiểu hết nhau từ những mặt tốt, mặt xấu và bản ngã với nhau, thì mọi người sẽ thấy rằng là cái ngày cưới nó sẽ cực kỳ là nhẹ nhàng. Đấy là cái lý do mà mình nghĩ rằng là trước cưới nó là một cái giai đoạn rất là quan trọng. Rõ ràng là lúc mà mình yêu nhau này, rồi bây giờ mình trước khi mình quyết định cưới nhau này, và khi mà mình cưới nhau xong, mà thậm chí là lúc mà mới cưới nhau xong, thì mình nghĩ rằng là đấy vẫn là những cái giai đoạn nó rất là kiểu êm đềm và rất là trơn tru. Tại vì lúc đấy chúng ta vẫn còn đang gọi là sao, đi một cái con đường mà nó rất là bằng phẳng. Nhưng mà mình nghĩ rằng là những cái góc khúc đầu tiên của cuộc sống hôn nhân gia đình thì nó sẽ bắt đầu từ lúc mà khi mà mình sẽ phải lo đến chuyện cơm áo gạo tiền để mà vận hành một cái gia đình này, và mình trở thành bố, trở thành mẹ. Đúng. Thì mình nghĩ rằng là nó sẽ là những cái đoạn khấp khỉu đầu tiên trong cái con đường trải dài phía trước của cuộc sống hôn nhân. Mình nghĩ bố rằng là trước đi. Anh nghĩ rằng là trách nhiệm lớn nhất khi mà chúng ta làm vợ làm chồng ấy là khi mà chúng ta có với nhau, quyết định có với nhau một sinh linh mới. Cái việc cơm áo gạo tiền khi mà có hai người ấy, thì chúng ta như thế nào cũng được, đúng không? Có thể có hôm ăn ngon, có hôm ăn ít ngon hơn, nhưng mà đến khi mà chúng ta quyết định là chúng ta có em bé thì đấy sẽ là một cái giai đoạn mà mình nghĩ rằng là trách nhiệm của người bố, người mẹ, người vợ, người chồng nó lớn rất là nhiều. Bọn mình cưới nhau xong nửa năm sau thì khi mà bọn mình biết tin là bọn mình có cam là đúng vào ngày sinh nhật của mẹ Loan năm 25 tuổi. 25 nhỉ? 24 tuổi, 24 tuổi. 24 tuổi, 22 tháng 12 năm 2015. Đó, thì khi mà bọn mình biết bọn mình có tin có cam với mọi người thì mình sẽ dồn mọi thứ làm sao để cho mẹ Loan dành mọi thứ tốt nhất dành cho mẹ Loan. Cái tốt nhất ở đây của mình sẽ là vấn đề sức khỏe đầu tiên đã. Làm sao để mẹ Loan có một sức khỏe thật tốt để có thể kiểu như là mang bầu em bé thật là khỏe mạnh này. Đó, sau rồi mình bắt đầu sẽ tìm hiểu với những cái là ok, trong cái giai đoạn mà mới có bầu thì bà bầu sẽ cần như thế nào, cần dinh dưỡng gì, cần chăm sóc cơ thể như thế nào. Nói chung là mình cũng tìm hiểu cũng khá là kỹ. Và quan trọng nhất ý, là hồi đấy thì bọn mình, cái nhà gia đình hai bên của bọn mình quá xa. Từ nhà chỗ bọn mình đang ở mà về ông bà ngoại ở Cam cách khoảng 30 cây, về bên nhà nội của mình cách khoảng tầm 15 cây. Cho nên là mình cũng không thể nào mà mình cứ đi xe máy trên một cái đường cao tốc như vậy. Cho nên là vợ chồng mình quyết định là mình sẽ đi học lái xe. Mình sẽ đi học lái xe mọi người ạ. Tại vì mình nghĩ rằng là bọn mình phải di chuyển rất là nhiều, cho nên là mình phải đi học lái xe, mình phải biết lái xe đã. Rồi cái chuyện ô tô mình mua như nào thì mình tính sau. Trên cái đoạn đường mà đi từ nhà bọn mình bên Hà Nội về bên Gia Lâm là bên nhà bố Kiên ấy, thì lúc đấy trời lạnh nữa chứ. Xong rồi chồng mình mới nói là chắc là mình không thể đi xe máy thế này được nữa đâu, bởi vì là nếu mà bây giờ mà mẹ mà có bầu rồi mà đi như này thì sẽ rất là dễ nguy hiểm, nhỡ ngã một cái thì sẽ không an toàn. Thì lúc đấy thực ra là trong đầu của mình thì mình cũng, trước đấy thì bọn mình cũng hay nói chuyện với nhau là bây giờ mua một cái ô tô thì nó cũng là một cái thứ tài sản khá là lớn với bọn mình, mà bọn mình cũng sẽ không dùng đến nhiều, bởi vì là những cái mặt bằng bọn mình kinh doanh thì đều ở trong ngõ các thứ, thì nó cũng không thể đỗ được ô tô, mà mình không có xài đến nó nhiều thì nó cũng hơi phí. Thế nhưng mà tại cái ngày đầu tiên đấy thì bố Kiên đã nói với mình là anh sẽ học lái xe, anh sẽ đi học lái xe ngay đầu tiên. Thì bởi vì là anh muốn mua ô tô và chở hai mẹ con. Mình rất là vui, bởi vì rõ ràng là khi mà mình đón cái tin đấy thì mình cũng đồng thời thấy rằng là cái người bạn đời của mình họ sẵn sàng đón nhận cái điều đấy, và đón nhìn theo một cái không chỉ về mặt cảm xúc mà là còn về một cái mặt kiểu như là chuẩn bị một cái tâm lý, cũng như là làm cho mình cảm thấy rất là vững vàng. Bởi vì họ không chỉ đơn giản họ vui mà họ sẽ nghĩ luôn cái cách là làm thế nào để cho mình có thể an toàn, và làm thế nào để cho mình kiểu có thể là cảm thấy được che chở nhiều nhất. Và có thể đấy cũng là một cái giây phút mà mình nhận ra rằng là người bạn đời của mình họ luôn sẵn sàng trưởng thành cùng với cả mình. Anh thì thật ra là anh hồi đấy anh nghĩ rằng là kiểu tại vì người phụ nữ họ đã mang bầu rồi mọi người, và nhiều khi anh em chúng mình hơi, nói thẳng luôn là cũng hơi vô tâm một chút.
tại vì anh em mình đâu có mang bầu đâu. Anh em mình sẽ nghĩ rằng ở cái việc mang bầu nó là cái việc tất lẽ và nó kiểu cũng sẽ đơn giản những cái thứ nọ kia thôi. Nhưng mà thay vì việc là anh em mình không thể mang bầu thì anh em mình sẽ làm những cái việc khác để mà hỗ trợ cho cái bà bầu. Nếu mình nghĩ rằng là nếu mà thực sự là chúng ta đủ gọi sao, đủ tình cảm và cảm thấy là cần đủ trách nhiệm thì anh em của chúng ta sẽ bắt đầu sắn tay vào nghĩ ra việc để mà làm, nghĩ ra những cái việc tốt nhất để dành cho vợ và cho con của mình. Cái câu chuyện đấy mình nói ra thì nó không phải để cái việc là ok ai cứ mang bầu một cái là bắt đầu là kiểu đi mua ô tô hay là đi học lái xe ô tô những cái thứ đâu, mà cái mà bọn mình muốn nói ở đây là vai trò của mỗi người trong cái gia đình. Khi mà mình có một cái tin vui, mình đón nhận nó thì rõ ràng cảm xúc là một trong những cái nó thể hiện ra đầu tiên. Nhưng mà mình có thể nhìn thấy rằng là người bạn đời đồng hành với mình ấy, khi mà họ đón nhận cái điều đấy, nó không chỉ đơn thuần là chỉ có cảm xúc mà nó còn có cả cái sự trách nhiệm đi cùng nữa. Thì mình nhận ra rằng là có thể đấy cũng là một cái giây phút mà mình cảm giác như là mình đã chọn đúng người. Và mình nghĩ rằng là hôm nay thì chúng ta đang nói rất là nhiều về việc là quan điểm ở trong mỗi một giai đoạn, quan điểm về việc hôn nhân, rồi là quan điểm về việc yêu nhau hay là như thế nào đấy. Thì vợ nghĩ rằng là nó cũng là một cái góc nhìn để cho mình có thể nhìn nhận, mình đánh giá, bởi vì quan điểm mà. Thế nên là với vợ ấy, khi mà vợ bắt đầu ở cái giây phút mà vợ chuyển mình từ là một người yêu sang người vợ và từ một người vợ sang một người mẹ, thì cái giây phút đấy mình cảm thấy rằng là mình cũng đã có những cái nhìn nhận khác. Thay vì việc là mình chỉ rất là vui khi thấy họ cũng hò reo vui sướng và bảo là bây giờ gọi tên con mình là gì nhỉ, hay là đặt tên là Cam đi bởi vì là mẹ rất thích uống nước cam, thì họ cũng có những cái sự chuyển mình về mặt kiểu tính cách, trách nhiệm rất là rõ rệt. Thì mình nhìn nhận ra được cái điều đấy, và đấy là một trong những cái quan điểm mà mình nghĩ rằng là mình nên thực sự là nhìn nhận và tôn trọng cũng như là đề cao nó. Tại vì thay vì lúc đấy mình chỉ nghĩ rằng là nó phí phạm quá, nó không cần thiết, thì mình nhận ra rằng là nó thực sự là một cái mà mình có thể nhìn thấy rằng là cái người đồng hành với mình họ toàn tâm toàn ý với mình. Như mọi người có thể thấy là từ nãy giờ chúng mình nhắc đến từ trách nhiệm rất là nhiều. Nhưng cái giai đoạn trước đó thì bọn mình không nói đến cái từ trách nhiệm nhiều đâu. Nhưng mà đến khi mà có bé thì rõ ràng rồi, cái trách nhiệm, mình phải cái gì quan trọng nói 3 lần, trách nhiệm. Cái trách nhiệm của người bố, người mẹ, đặc biệt là vai trò của người cha trụ cột trong gia đình ấy, nó rất là quan trọng luôn. Sau một cái khoảng thời gian 9 tháng 10 ngày mẹ Loan mang bầu rất vất vả, mình nhận ra rằng một điều rằng là người vợ ấy, khi mà họ mang bầu thì cái người mà họ cần nhất chính là người chồng của mình. Mình biết và mình cũng rất là hiểu rằng có rất là nhiều anh em cũng rất là bận và kiểu như là cũng vì hoàn cảnh mà cũng không thể nào mà kiểu như là lúc nào cũng kề vai sát cánh với cả người vợ. Nhưng có rất là nhiều cách để mà cho anh em có thể quan tâm đến người vợ của mình trong cái giai đoạn mà mang bầu. Nhưng mà mình nghĩ là quan trọng hơn cả cái việc xuất hiện đấy là cái sự hiện diện. Hiện diện ở đây hoàn toàn có thể là hiện diện trong cái sự quan tâm, hiện diện trong cái việc mà đồng hành về cảm xúc, rồi là hiện diện trong những cái quyết định. Đúng rồi, trong những cái quyết định. Ví dụ như là mình sẽ đi khám ở đâu, mình sẽ đặt tên con là gì, hay là mình sẽ chuẩn bị tương lai cho con ra sao. Thì cái sự xuất hiện nó sẽ không thể quan trọng bằng cái sự hiện diện. Khi mà có cái sự hiện diện đấy thì nó sẽ là một cái sức mạnh rất là lớn để mà tiếp sức được cho cái người phụ nữ ở cái giai đoạn chuyển giao đấy. Mọi người cũng đừng quá là tạo một cái sức ép cho người bạn đời của mình. Tại vì nên nhớ rằng là mình lần đầu tiên làm mẹ thì họ cũng lần đầu tiên làm cha, và tất cả mọi người thì sẽ đều là những cái bỡ ngỡ ban đầu. Thế nên để mà nói rằng là cái giai đoạn mà khi bắt đầu chuyển giao từ làm vợ chồng trẻ đi sang làm bố mẹ, thì mình nghĩ rằng có hai cái từ khóa rất là quan trọng, đấy chính là việc mà trách nhiệm và thấu hiểu. Là hai cái mà mình nghĩ rằng nó là những cái tôn chỉ mà mình cần phải đề cao nó. Mình nghĩ rằng là nghe thì nó có vẻ khó và nghe thì nó có vẻ gì đó hơi nặng nề một chút đấy mọi người, nhưng mà mọi người hiểu không, là cứ dần dần từng giai đoạn, từng ngày, từng tháng, từng năm, rồi dần dần nó sẽ tự hình thành lên cho mọi người thôi, chứ không ai có thể kiểu như là hoàn hảo, có đầy đủ trách nhiệm, có đầy đủ những cái sự thấu hiểu ngay trong một vài ngày cả. Cho nên là quan trọng rằng là qua mỗi lần thì chúng ta sẽ tự rút kinh nghiệm như thế nào, qua mỗi lần thì chúng ta sẽ tự có những cái bài học như thế nào. Thì hy vọng rằng là với hai cái từ mà bọn mình muốn gửi gắm trong cái giai đoạn này là thấu hiểu và trách nhiệm, thì mọi người sẽ có được một cái bước đà để cho chúng ta đến cái giai đoạn tiếp theo, là cái giai đoạn mà 10 năm nay bọn mình đã trải qua, và cái giai đoạn này là giai đoạn mà bọn mình thay đổi gần như là nhiều nhất. Từ khi mà Cam sơ sinh cho đến bây giờ là bạn ý đã sang năm thứ 10 tuổi và đã chuẩn bị lên lớp 5.
Mình vẫn nhớ rất là rõ vào cái khoảnh khắc mà cái ngày 26 tháng 8 năm 2016 mà mẹ Loan đẻ Cam ra và mình là người tự tay cắt dây rốn cho Cam. Thật ra thì mình cũng không bị sốc đâu ấy mọi người. Mình đón nhận nó trong một cái tâm thế rất là vui, rất là nhẹ nhàng, và mình nghĩ rằng là ok, trách nhiệm của mình từ giờ về sau sẽ có rất là nhiều đấy. Tại vì là mình sẽ phải chăm sóc em bé này, mình sẽ dành tất cả những cái điều tốt nhất cho em bé này, dành cho vợ mình, hướng về gia đình nhiều hơn. Tại vì bây giờ trách nhiệm của mình so với trước đây nó đã bắt đầu tăng lên rất là nhiều rồi. Mình nghĩ rằng là một trong những cái điều rất là quan trọng ở cái giai đoạn khi mà mình bắt đầu làm bố làm mẹ này, thì nếu như ở giai đoạn trước là cái sự hiện diện thì bây giờ là sự đồng hành. Tại vì rõ ràng giống như là khi mà mình nói về tình yêu thôi thì yêu thôi là chưa đủ, mà mình rõ ràng là mình cần phải trao đi cái sự quan tâm chăm sóc nữa. Khi mà mình có một cái sự chăm sóc, một cái sự đồng hành ấy, thì rõ ràng là mình sẽ có trách nhiệm hơn rất là nhiều. Bọn mình nói về cái chuyện mà kiểu khi mà có con cái thì sẽ khác như thế nào ấy, thì mình thấy rằng là giống như khi mà mình nói đến việc mà mình nuôi một con thú cưng thôi cũng thế. Mình nuôi một chú chó vì mình rất là yêu động vật thì nó là một điều rất là hiển nhiên để cho mình dẫn đến cái quyết định là mình sẽ đi mua một chú chó mà mình thích về. Nhưng mà rõ ràng là về mà chỉ chơi thôi thì đâu có đủ, bởi vì là để mà nuôi một chú chó thì là ăn này, nấu ăn này, rồi là dọn vệ sinh cho đi dạo, rồi là những cái lúc mà đi tiêm, rồi những cái lúc mà kiểu nửa đêm dậy hót phân, viết các thứ. Nó có rất là nhiều những cái không có màu hồng như thế khi mà mình chỉ đơn thuần là mình chơi với nó và mình cưng nựng nó. Cho nên là giống như là việc mình chỉ nói là mình yêu động vật thôi thì nó cũng chỉ là một khía cạnh, còn việc là mình chăm sóc thì nó mới tạo nên được cái tình thương. Thì với con người cũng như thế. Mình nghĩ rằng là lúc mà mình có con ý, thì thay vì việc là mình chỉ tạo một cái điều kiện để cho chồng mình yêu con mình thôi là chưa đủ, mà mình nên để cho người ta được đồng hành thì người ta mới tạo nên được cái sự tình thương và trách nhiệm được. Và mình đừng có ngại ngần cái sự bỡ ngỡ đấy, bởi vì giống như mình nói lúc nãy đấy, ai cũng sẽ là lần đầu và cũng đều có những cái bỡ ngỡ, và chính cái sự bỡ ngỡ đấy nó mới làm cho người ta cảm thấy rằng là nó có một cái sự nhiệt huyết. Bố có thấy thế không? Nếu như mà mình không có những cái bỡ ngỡ về việc là lần đầu tắm cho con, không có những cái bỡ ngỡ về việc lần đầu tiên cho con ăn, cũng giống như là mẹ không có những cái bỡ ngỡ lần đầu tiên cho con ti chẳng hạn, hoặc là không có những cái bỡ ngỡ về lần đầu tiên kiểu như là quấn tã cho con, thì rõ ràng là mình sẽ không đủ cái sự nhiệt thành, không đủ cái sự gọi là sao, mình sẽ không cảm thấy rằng là mình cần phải học hỏi nhiều hơn, và dần dần nó tạo nên được một cái sự trách nhiệm. Anh nghĩ rằng là tất cả những cái cần đấy nó phải xuất phát từ cái việc là người bố hay người mẹ đấy thực sự muốn làm thì mình mới bắt đầu đi tìm hiểu, và mình mới bắt đầu kiểu nhưng mà thực tế là động tay khi động chân mà vào mình làm thì mình mới thấy rằng là, bởi vì thực sự là vợ nghĩ rằng là chẳng ai muốn làm việc nặng nhọc cả, đúng không? Cũng không ai cũng muốn làm việc, những cái việc nó rất là nhẹ nhàng. Giống như cũng có rất là nhiều người thì họ sẽ giao những cái việc khó cho một người mà họ có cái kỹ năng đấy hơn. Ví dụ như là việc tắm cho con đi chẳng hạn, thì rõ ràng là cái việc mà có một người giúp mình tắm cho con, mình không phải lo nghĩ đến cái việc đấy nữa, thì nó sẽ nhẹ nhàng hơn cho mình rất là nhiều. Và khi mà con đã tắm táp thơm tho rồi và mình chỉ việc là ôm hôn con, mặc quần áo đẹp cho con thôi, thì mình sẽ cảm thấy nó nhẹ nhàng hơn rất là nhiều. Nhưng khi mà mình tự tay mình tắm thì mình mới thấy rằng là hôm nay cái vết chàm đỏ này của con nó đã đỡ đi nhiều, vết hăm này nó như thế vết nào, hăm này nó mới xuất hiện này, hay là như nào đó, thì bắt đầu mình có một cái sự để tâm hơn rất là nhiều. Thì rõ ràng là ai cũng muốn rằng là mình yêu con, thế nhưng mà cái cách mà tình yêu nó được xây lên lúc này nó không chỉ có đơn thuần là việc là vì mình muốn yêu, mà mình còn phải kiểu như là nhúng tay vào mình chăm sóc, mình cặn kẽ hơn ấy. Anh thấy rằng là cái giai đoạn này nó cũng có một cái vấn đề nữa là ở trong cái giai đoạn này mọi người nó rất là nhạy cảm luôn ấy, và nó cũng rất là dễ sinh ra những cái mâu thuẫn. Người phụ nữ thì họ mới sinh xong, họ cũng cái tâm tính của họ cũng bị thay đổi này, xong rồi thực sự là chăm sóc một em bé, mình nói thật luôn là cũng rất là vất vả đấy. Và bản thân là như từ nãy giờ chúng mình cũng nhấn mạnh rất là nhiều lần là rất là bỡ ngỡ, rất là vụng về ở trong những cái giai đoạn đầu như thế này, cho nên là cái việc mà xảy ra mâu thuẫn ở trong gia đình thì nó cũng xảy ra rất là nhiều. Nhưng mà mình nghĩ rằng là sau những cái mâu thuẫn đấy thì cuối cùng mà khi mà chúng ta nhìn lại là chúng ta hướng về cái gì? Chúng ta hướng về để cho em bé tốt hơn, để cho mẹ được tốt hơn, để cho người bố kỹ năng được tốt hơn, hay là như thế nào đó. Thì vì những cái ý tốt đó mà chúng ta có một chút gọi là kiểu sự xung đột đi, thì chúng ta hoàn toàn có thể sẽ bỏ qua được cho nhau rất là nhanh cái sự xung đột đó để chúng ta hướng tới một cái mục tiêu chung tốt hơn. Thế nên là vợ mình nghĩ rằng là nếu như ở giai đoạn trước ấy, mình nói về cái sự thấu hiểu và hiện diện, đúng không? Đó, trách nhiệm nữa, trách nhiệm và sự hiện diện.
thì vợ nghĩ rằng là một cái từ khóa rất là quan trọng khi mà mình ở cái giai đoạn chuyển giao làm bố làm mẹ, đấy là sự đồng hành. Bởi vì như vừa rồi mà mình có nói với mọi người đây là nếu như thiếu đi cái sự đồng hành với nhau trong những cái trải nghiệm bỡ ngỡ đấy, hoặc là trong những cái hành trình mà nuôi con như vậy, thì rõ ràng là mình rất là khó để mà mình thấu hiểu nhau được. Thì mình nghĩ rằng là ở cái giai đoạn này một cái từ khóa rất là quan trọng đấy chính là sự đồng hành và sẻ chia. Bởi vì thiếu một trong hai cái này thôi thì rõ ràng là bạn không thể đồng hành. Nếu như bạn không đồng hành với nhau thì bạn rất là khó để mà sẻ chia. Và nếu mà một khi đã sẻ chia thì chắc chắn là phải đồng hành. Nên mình nghĩ rằng là đấy là một trong những cái mấu chốt cực kỳ quan trọng để mà giữ được mọi thứ nó bền vững và thăng bằng qua được cái giai đoạn này. Đây là một trong những cái giai đoạn mà mình cảm thấy rất là nhiều cặp đôi gặp sự bất ổn, và có thể là bằng một cách nào đấy chúng mình có thể lúc đấy chúng mình không nhận thức được điều đấy đâu, nhưng mà đến bây giờ nhìn lại thì chúng mình đã thấy rằng là mình đã giữ được cái sự thăng bằng đấy. Mặc dù là có những cái lúc cũng hơi chênh vênh một tí, nhưng mà dù sao thì mình cũng đã cùng nhau làm rất là tốt qua cái giai đoạn đấy. Và mình nghĩ rằng chốt lại thì sẽ là sự sẻ chia và đồng hành. Ở những giây cuối ở vlog thì chúng ta sẽ có thêm cameo mọi người, vừa mới đi tắm rửa về. Đấy, đây là một trong những đồng chí mà giúp cho bọn mình có những cái trách nhiệm rất là lớn trước khi mà bọn mình có cam. Trước khi mà để cam 1 tháng thì bọn mình có lấy Chun về. Và hồi đấy thì Chun có 3 tháng thôi, và sau đó thì Chun ốm này, gãy chân mà tưởng như là kiểu không qua khỏi luôn. Thì nhờ có Chun mà bọn mình cũng thấu hiểu hơn cái việc là chăm sóc cam sau này nó sẽ như thế nào chứ nhỉ? Sau khi mà bọn mình bắt đầu có con đầu lòng và bọn mình kiểu có một em bé biết đi biết chạy ở trong nhà ấy, thì rõ ràng là cuộc sống bọn mình rất là thay đổi. Tại vì lúc đấy thì rõ ràng là nó không chỉ là câu chuyện giữa hai người nữa, mà mình sẽ cần có một cái trọng tâm hơn, là một nhân vật ở giữa, là một em bé đang lớn dần rồi bắt đầu bước vào tuổi đi lớp, rồi là ngoài cái việc mà chỉ lo cơm áo gạo tiền ra thì lại còn là đi học trường nào, rồi là bài tập hàng ngày của con ra sao, rồi là cô giáo trường lớp như thế nào. Nói chung là lúc đấy nó có rất là nhiều những cái mà nó sẽ chi phối trong cái cuộc sống gia đình. Mình không chỉ còn có thể tập trung vào cái câu chuyện là mình yêu thương nhau, mình dành những cái buổi mà chỉ có đi chơi hẹn hò hâm nóng cảm xúc. Mình nghĩ là lúc này thì rõ ràng là chúng ta sẽ rất là dễ rơi vào cái giai đoạn mà bị quấn theo cái vòng xoáy cơm áo gạo tiền, và làm như thế nào để mà mình có thể như là vận hành được cái gia đình của mình. Khi mà mình nhìn vào bố Kiên ở những cái giai đoạn mà trở thành một người bố, trở thành một cái người đàn ông mà ngoài cái việc rằng là chỉ có gánh cái trọng trách rằng là yêu thương mình, chăm sóc con cái của mình, thì mình còn nhận thấy một cái trọng trách rất là lớn nữa. Đấy là ngoài cái nội bộ trong gia đình mình thì sẽ còn có cả họ hàng, có cả nội ngoại hai bên, rồi là sẽ còn có cả sự nghiệp của cả hai, rồi sẽ còn có cả những cái tương lai. Nó không chỉ là những cái thứ còn ở hiện tại nữa, mà nó sẽ còn là những cái tương lai, câu chuyện tương lai rất nhiều là hơn, nhiều. đúng không? Và mình hiểu rằng là những cái đấy thì nó sẽ chi phối cảm xúc cũng như là cái tính cách, rồi là những cái định hình về con người đấy rất là nhiều. Và mình nghĩ rằng là lúc này thì cái sự thấu hiểu, cái sự thông cảm nó cần phải có trong cái giai đoạn này. Có rất là nhiều người hỏi anh là anh chị yêu nhau mười mấy năm rồi, có chán không? Chắc chắn là không chán. Nhưng mà cái tình yêu của bọn mình nó sẽ rất khác so với tình yêu đôi lứa, tình yêu tuổi đôi mươi và tình yêu khi mà chúng ta mới lập gia đình. Nó khác nhiều lắm đấy mọi người. Là tại vì khi mà chúng mình trưởng thành thì rõ ràng bố mẹ này, xong rồi anh chị em, họ hàng các thứ, thì mọi người cũng vậy, cũng phải già đi. Và có rất là nhiều những cái chuyện mà sẽ tới với bọn mình. Giống như chuyện là ông ngoại mình mất này, rồi sau đó thì ông bà ở bên em này, sau đó rồi đến bố mình mất này. Đó, tất cả những cái chuyện đấy nó cũng là một phần trong cái hành trình làm vợ chồng của bọn mình. Cái cách mà bọn mình đối mặt như thế nào và cái cách bọn mình xử lý nó ra sao, nó cũng thể hiện được cái tình cảm, cái tình yêu của bọn mình trong giai đoạn này. Cái sự đồng hành của người bạn đời lúc này nó quan trọng đến nhường nào. Lúc nãy thì bố có nói đến một cái rất là quan trọng của giai đoạn này, đấy là cái sự đồng cảm, cái sự kiểu đồng điệu. Thì rõ ràng là những cái mà dễ dàng như là trải qua những cái cung bậc cảm xúc màu hồng thì nó rất là dễ dàng để mà đồng điệu với nhau rồi. Nhưng mà rõ ràng là trong những cái biến cố, trong những cái gấp khúc của cuộc đời ấy, thì rõ ràng là nó sẽ thể hiện ra cái bản lĩnh của mỗi người rất là khác nhau. Cái sự đối mặt với cả những cái khó khăn nó rất là khác nhau. Ví dụ như là cái giai đoạn mà mình mất mát người thân đi chẳng hạn, thì
thì mình cũng nhìn thấy rằng là cho dù ở bên cạnh mình họ có mạnh mẽ, họ có vững chãi đến đâu thì họ cũng sẽ có những cái lúc mà họ cảm thấy rằng là họ cần một cái bờ vai để mà họ dựa, và họ cũng sẽ cần một người mà để có thể là không làm gì nhưng mà đủ cho người ta cảm thấy yên tâm để mà chia sẻ hết tất Bên cả cạnh mọi ấy thứ. mọi người. Hoặc là thực ra có thể những cái lúc như thế cũng là những cái mà mình sẽ cảm thấy rằng là đôi khi mình không hiểu ý nhau đi chẳng hạn, nhưng mà mình sẽ cần phải nhìn rộng ra rằng là tất cả những cái mà mình đang làm, cho dù là có thể chưa thuận theo ý nhau, nhưng mà vì một mục đích nào đấy thì vẫn đang cố gắng là vì nhau. Và mình nghĩ rằng là khi mà mình yêu nhau thì mình sẽ làm được điều như thế. Nhưng mà nếu như mà mình chưa đủ tình yêu đấy thì mình không nên chọn là mình dừng yêu. Mình nghĩ là bây giờ trong cuộc sống hiện tại thì mọi người chọn cái giải pháp là khi mà cảm thấy bớt yêu, hoặc là khi mà cảm thấy rằng là hơi hết yêu, hoặc là khi Không cảm được thấy như không ban đầu. còn được như ban đầu thì mọi người sẽ chọn biện pháp là dừng lại. Thực ra thì đó cũng là một cái quyết định của mỗi người thôi, mình không thể can thiệp được. Nhưng mà mình nghĩ rằng là khi mà mình đã làm gia đình, khi mà mình đã là người có gia đình, và khi mà mình đã làm bố làm mẹ rồi thì mình hiểu được rằng là cái quyết định đấy mình không nên mang cảm xúc cá nhân vào quá là nhiều, bởi vì là nó sẽ còn ảnh hưởng đến rất là nhiều cái hệ lụy xung quanh nữa. Nó không chỉ là về cái cảm xúc cá nhân nữa, mà nó sẽ cả là cảm xúc của con trẻ. Mình mất niềm tin vào tình yêu, hoặc là mình sẽ cảm thấy rằng là bản thân mình đã lãng phí, hoặc là mình đã cảm thấy là bản thân mình chưa xứng đáng. Nói chung là nó sẽ chi phối rất là nhiều. Khi mà mình đã có một cái tôn chỉ ngay từ đầu, mình nhất quán về nó rằng là mình đã làm gì thì mình sẽ làm cho đến nơi đến chốn, mình sẽ không từ bỏ nó một cách dễ dàng. Thì khi mình nghĩ là gặp những cái khó khăn ấy, bọn mình cũng đã có những cái lúc mà bọn mình gặp những cái khó khăn, nó có thể rằng là nó chưa đủ thành những cái biến cố quá lớn như mọi người gặp ở ngoài kia sóng gió, nhưng để mà gặp những cái ví dụ như là mình nói thẳng như là những cái vấn đề như là ngoại tình, hoặc là những cái vấn đề như là kiểu tranh chấp, lừa lọc nhau hay là như nào đấy. Nói chung là những cái đấy thì rõ ràng là mình nghĩ rằng là cần phải nhìn ở nhiều khía cạnh để mà đưa ra quyết định. Nhưng mà nếu mà chỉ để nói về cái việc là quyết định dừng lại hay đi tiếp thì nó không nên chỉ chọn theo cái lựa chọn cảm xúc cá nhân, mà mình nên suy nghĩ thật là kỹ. Nếu như mà một khi mà mình đã nhìn thấy cái lỗi sai ở đâu và mình cố gắng là, giống như là bây giờ mình đang đi một cái xe đạp, hỏng cái phanh bên phải thôi mà mình không dùng phanh bên trái, mà mình cứ thế là mình phi thôi, mình bỏ qua cái việc là mình thắng phanh, thì rõ ràng là nó sẽ rất là phí, đúng không ạ? Thế nên là mình nghĩ rằng là mình xem là mình sai ở đâu và mình cố gắng mình fix lại nó, hoặc là mình dùng cái khác để mà mình bù đắp lại, mình cân bằng lại nó thì nó sẽ tốt hơn. Có những cái lúc mà bọn mình kiểu cũng không tìm được cái sự đồng điệu, cũng có những cái lúc mà bọn mình cảm thấy rằng là không cùng chung quan điểm trong công việc, hoặc là trong cái cách giải quyết những cái vấn đề. Nhưng mà thay vì việc là mình kiểu cố chấp với cả cái quan điểm của mình, hoặc là mình phủ nhận cái quan điểm của người kia ấy, thì mình nghĩ là lúc này là cái lúc mà mình cần phải bình tâm lại, và mình cố gắng mình phải bình tâm lại là cái điều đầu tiên, và mình nhìn nhận rằng là không nên đi tìm cái để mà đổi lỗi cho người ta, mà mình sẽ cố gắng là mình xem rằng là vậy thì cái vấn đề của hai người đang ở đâu là gì. Cái đấy anh nghĩ nó sẽ rất là lý trí đấy. Bên cạnh đấy thì nhưng mà mình cũng Vẫn nghĩ là khi mà đã đến độ tuổi 30 mấy tuổi, 35 36 có rồi, thể là 35 36, ngoài kia cũng có những người mới bắt đầu lập gia đình đó, thì mình chỉ nghĩ rằng là ở cái độ tuổi khi mà hôn nhân nó đã vào cái giai đoạn chín muồi, nó đã bắt đầu đi vào cái giai đoạn là cái quỹ đạo nó phải vận hành ở trong một cái trạng thái nó có quỹ đạo rồi, chứ nó không phải là kiểu như mọi thứ nó mới đang bắt đầu nữa. Và con cũng lớn rồi thì mình sẽ phải thấu đáo hơn. Không nói rằng là độ tuổi nào mà vợ chỉ đang nói là cái giai đoạn này nó cần cái sự thấu đáo hơn rất là nhiều. Nó không thể chỉ là dùng bằng cảm xúc để mà vận hành nữa, mà nó cần phải có một cái sự lý trí nữa. Với tất cả những cái em nói thì anh hoàn toàn hiểu, và cái sự thấu đáo nó là một cái việc nó rất là quan trọng. Nhưng mà mọi người cũng phải xác định rất là rạch ròi nhá, là chúng ta thấu đáo nhưng mà chúng ta không nhu nhược và chúng ta không hy sinh mọi người không? Tại vì như lúc nãy mình lấy lại cái ví dụ mà cái phanh xe đạp của mẹ Loan đi, ví dụ cái xe đạp nó chỉ hỏng một bên phanh, nếu mà có thể sửa được, fix được và nó vẫn có thể sử dụng được như bình thường thì chúng ta nên sửa và sử dụng. Nhưng mà nếu mà cái xe đạp đấy hỏng cả hai bên phanh, hỏng cả xích, hỏng cả lốp, hỏng cả ghi đông, gần như là hỏng hết rồi, thì chúng ta không nên cố quá làm gì. Trong một vài trường hợp các bạn cũng cần phải hoàn toàn lý trí và tỉnh táo. Tại vì thật ra là bản thân mình thấy mình cũng là một người nhá, cái tính của mình nó cũng rất là thẳng, và cái tính của mình nó cũng rất là lý trí đấy mọi người. Mặc dù là mình
là một người, thật ra là mình làm về nghệ thuật ấy, cho nên là cái cảm xúc của mình nó cũng rất là dạt dào, nhưng mà bên cạnh đấy thì với tính cách của mình Kim Ngưu mà nó cũng rất là lý trí luôn. Đó, cho nên là mình thấy rằng là mọi người cần phải xác định rất là rạch ròi là lúc nào chúng ta cần thấu đáo, chúng ta cần vị tha và thấu hiểu, lúc nào chúng ta cần phải bỏ qua sự hy sinh, lúc nào mà chúng ta không nên nhu nhược nữa để chúng ta bứt ra khỏi cái vòng luẩn quẩn đó và chúng ta đi tìm một con đường mới. Bên cạnh cái sự đồng hành ở giai đoạn trước thì ở giai đoạn này chúng ta có một cái sự đồng điệu. Bọn mình cũng nói chuyện với nhau đấy là bây giờ cái sự đồng điệu ấy, ở bên này nó vừa, trong đấy nó vừa có cái sự đồng hành mà bên trong đấy nó vừa có cái sự thấu hiểu nhau nữa. Đôi khi là một cái sự việc chúng mình không cần phải nói với nhau đâu, chúng mình chỉ cần nhìn nhau thôi. Đấy, chúng mình chỉ cần nhìn nhau thôi là chúng mình có thể hoàn toàn hiểu được là trong đầu của mỗi người đang nghĩ cái gì. Mình thấy cái sự đồng điệu này nó rất là quan trọng luôn đấy mọi người. Và để có được cái sự đồng điệu đấy thì rõ ràng là hai vợ chồng cần phải ngồi nói chuyện với nhau nhiều hơn. Như lúc này chẳng hạn. Như lúc này chẳng hạn. Đây là những cái lúc mà thực ra chỉ là khác cái việc là bọn mình bật máy quay lên thôi, nhưng mà thực sự là mình nghĩ một trong những cái mắc xích rất là quan trọng để mà bọn mình có được cái sự kết nối như ngày hôm nay, đấy là sự chia sẻ một cách thật là cởi mở và cởi mở. Và bọn mình thật ra là đôi khi mọi người hay ngại nói đến những cái, nhắc lại những cái câu chuyện cũ vì sợ đối phương có thể là sẽ không hiểu, hoặc là đối phương sẽ cảm thấy nhạy cảm và nó sẽ trở thành một cái mâu thuẫn. Nhưng mà hai vợ chồng mình nghĩ rằng là đến bây giờ con bọn mình cũng đã 10 tuổi rồi. Bọn mình 35 tuổi chưa quá già mà cũng chẳng còn trẻ nữa. Nhưng mà bọn mình luôn luôn có cho nhau được cái gọi là cái sự tin tưởng. Để khi mà nghe câu chuyện từ đối phương thì bọn mình cảm thấy đó là một câu chuyện và đối phương sẵn sàng muốn chia sẻ, cởi mở với mình. Chứ không phải là đối phương đang khoe một cái chiến tích gì đó, hay là đối phương đang kiểu thể hiện một cái điều gì. Đó, mình nghĩ rằng là cái điều đấy nó cũng rất là quan trọng luôn. Đấy là tại sao năm vừa rồi bọn mình dành cho nhau nguyên một năm, gần như là tháng nào cũng có những cái chuyến đi. Tại vì là khi mà có những cái chuyến đi, thậm chí là đi rất xa, sang châu Âu, những cái thứ sang Thụy Sĩ, mọi người vẫn thấy là bọn mình vẫn cùng nhau vào bếp nấu cơm, những cái thứ mọi người có thể nghĩ đã đi du lịch sao còn rảnh thế. Nhưng mà đấy chính là cái cách để bọn mình có thể đồng điệu với nhau trong bất kỳ hoàn cảnh nào, trong bất kỳ một môi trường nào. Và mình nghĩ rằng là cái sự đồng điệu ấy nó sẽ không có sẵn từ ban đầu, mà nó cần có một cái quá trình để hình thành lên. Và làm vợ chồng thì đấy là một cái điều cực kỳ là quan trọng. Thế giống như là ví dụ như hôm nay chồng đi làm đi chẳng hạn, chồng gặp một trường hợp khách hàng hay là như thế nào đấy rất là khó chịu, và chồng về, chồng mang cái bực tức đấy về, chồng kể với cả vợ, nhưng mà vợ không lắng nghe, vợ không quan sát cái câu chuyện đấy từ đầu đến cuối, mà thay vì đấy vợ bảo là ui giời, có cái gì đâu mà phải làm quá lên như vậy, ở nhà tôi còn bao nhiêu việc đây này, tôi còn phải nấu cơm cho con tắm rồi cho chó đi vệ sinh này nọ, có mỗi cái việc đấy thôi mà cũng than. Vậy thì rõ ràng là thay vì việc là mình lắng nghe, mình quan sát mà mình phán xét luôn, thì mình nghĩ rằng là rất là khó để mà đồng điệu được. Thì vợ nghĩ rằng bởi vì là mình đã vô hình chung mình làm cái điều đấy nó rất tốt, cho nên là mình thấy nó không quá quan trọng, và nó là một điều tất lẽ. Nhưng mà thực sự là trong cuộc sống vô tình đôi khi chúng ta cứ nghĩ là cái sự khó khăn của mình nó mới là cái mà mới là một cái điểm nhấn, mới là một cái quan trọng hơn là những cái sự khó khăn của người khác. Bởi vì là mỗi người thì đều sẽ có những cái cảm xúc khác nhau trong cuộc sống hàng ngày. Thế nên là mình nghĩ rằng là ở cái giai đoạn này thì đừng bỏ qua những cái tiểu tiết. Qua video này thì tất cả những cái điều mà bọn mình chia sẻ ấy, nó là những cái chiêm nghiệm cũng như là những cái mà bọn mình thấy được sau 12 năm bọn mình yêu nhau. Và bọn mình không muốn là video này chỉ có bọn mình là những người nói. Bọn mình cũng rất muốn lắng nghe những cái chia sẻ của mọi người. Bọn mình cũng rất là muốn lắng nghe quan điểm của mọi người. Thì mọi người hoàn toàn có thể viết những cái chia sẻ ở bên dưới cái video này. Bọn mình sẽ đọc và bọn mình sẽ lắng nghe, cũng như là bọn mình sẽ rất là vui nếu như mọi người sẵn sàng chia sẻ những câu chuyện của mọi người. Tại vì thực sự thì nó sẽ không phải là những cái đạo lý hay là những cái gì đấy mà bọn mình nghĩ rằng là nó là tôn chỉ của mình thì cũng sẽ là tôn chỉ của mọi người. Và bọn mình muốn rằng là ở đây thì chúng mình sẽ là những người mà dành sự quan tâm cho nhau và muốn lắng nghe và thấu hiểu với nhau. Thì rõ ràng là nó không thể đến từ một phía được. Bọn mình cũng muốn lắng nghe và thấu hiểu những bạn đã follow Nhà Cam rất là lâu nay rồi. Và bọn mình tin rằng là khi mà chúng mình đã ở lại với nhau lâu như này thì chúng mình sẽ có chung những cái tần số, hoặc là cũng sẽ có chung những cái quan điểm nào đó trong cuộc sống. Thì bọn mình rất là muốn là sẽ có thể qua đây để kết nối với mọi người nhiều hơn. Mọi người cứ thoải mái chia sẻ những cái quan điểm trong hôn nhân, hoặc là những cái mà mọi người đã nhìn nhận được trong cái cuộc sống mà mọi người có được, để chúng mình cùng nhau lắng
lắng nghe và học hỏi. Hôm nay ở cái tập này thì bọn mình muốn bao quát với mọi người về những cái quan điểm mà bọn mình nhận ra được khi mà bọn mình trải qua từng giai đoạn trong cái cuộc sống tình yêu, hôn nhân, gia đình. Và có thể ở những cái tập sau thì bọn mình sẽ bắt đầu đi kỹ hơn về những cái ở trong cuộc sống hôn nhân, ví dụ như là về vấn đề tài chính này, hay là về những cái chuyện tình cảm vợ chồng này, hay là những cái góc nhìn nuôi dạy con cái. Mình nghĩ là nếu mà chỉ để nói hết một lúc thôi thì nó sẽ rất là dài. Thế nên là nếu như mọi người mà thích những cái chủ đề như thế này, hay là mọi người muốn bọn mình làm về những cái chủ đề gì, thì mọi người cũng hoàn toàn có thể comment ở phía bên dưới. Và đây là video đầu tiên cho nên mình nghĩ rằng là bọn mình cũng sẽ chưa thể làm nó có thể là một cách hoàn hảo được. Nhưng mà không hoàn hảo thì mình nghĩ đấy mới là cái cốt lõi của cái chuỗi video này. Cảm ơn mọi người rất là nhiều vì đã xem hết video này. Và nếu như mọi người thích thì hãy like, subscribe, click vào cái chuông và tiếp tục ủng hộ gia đình Cam Cam nhé. Chúng ta đã đồng hành với nhau đến sang bây giờ đã là năm thứ 9 rồi đấy mọi người. Cảm ơn mọi người rất là nhiều và hẹn gặp lại mọi người ở những video tiếp theo. Bye bye.